Hello, xin chào tất cả các bạn, lại là mình đây. Trước khi mình bắt đầu vlog của tuần này hay là ngày hôm nay thì mình muốn gửi lời cảm ơn đến tất cả các bạn đã lắng nghe mình trong hai vlog trước và cũng như là vô tình lướt ngang qua cái kênh này của mình. Bởi vì thực ra là mình mới chia sẻ kênh này cho 3 người thôi và mẹ mình là người thứ tư. Và mình biết rằng là nếu như mình không chia sẻ cho ai hết thì có lẽ là mình vẫn luôn có hai người luôn theo dõi mình, đó là mẹ mình và người yêu mình. Tuy nhiên là mình cũng rất là bất ngờ bởi vì trong cái vlog thứ hai thì lượt view đã cao hơn so với lại vlog đầu tiên. Và chính vì vậy cho nên là mình rất muốn gửi lời cảm ơn đến những bạn nào đã vô tình bước vào cái vlog này của mình. Nghe đến đây thì hơi vô tri thật sự rồi. Không biết là tuần vừa rồi các bạn như thế nào, nhưng mà tuần vừa rồi của mình cũng khá là nhẹ nhàng. Và mình biết rằng là khi mình đăng cái vlog này lên thì nó đã qua ngày mới ở Việt Nam rồi. Nhưng mà ở Ý thì chắc là vào khoảng 9-10 giờ đêm gì đó. Thì chủ đề vlog của mình trong tuần này, trong ngày hôm nay, đó chính là đi bộ. Không biết là các bạn có hay đi bộ không? Có đặt ra cái mục tiêu của mình là đi bộ 6.000 bước mỗi ngày không? Mình thì không đặt ra mục tiêu của mình đi 6.000 bước mỗi ngày, bởi vì mình tin là mình không thể làm được chuyện đó. Thực ra là mình không phải là một người quá là khắt khe với bản thân đến mức độ là mỗi ngày mình phải đi 6.000 bước. Nghe thì cảm thấy là copycat sao mà vô kỷ luật thế, nhưng mà mình nghĩ là tính của mình nó là như vậy. Và để mình thay đổi thì có lẽ là phải mất một khoảng thời gian, nhưng mà quan trọng hơn hết đó là mình cảm thấy thoải mái với cuộc sống của mình. Thì từ lúc mình mới qua Ý đến giờ mình phát hiện ra là mình đi bộ nhiều hơn. Mình nhớ hồi đầu lúc mà mới qua Ý thì mình nghĩ đến việc phải đi bộ 10 phút thôi cũng đã là mình phải hết sức đắn đo rồi. Cho nên là đi bộ 10 phút đã không thể chịu được rồi thì đừng nghĩ tới 6.000 bước mỗi ngày. Và thực ra là mình cũng đã quen với việc chạy xe máy vòng vòng quanh thành phố và ngắm nhìn mọi thứ. Sau đó thì thả trôi suy nghĩ của mình theo dòng xe. Vậy thì khi mà đi qua Ý thì mình đã đi bộ nhiều hơn. Điều gì đã khiến mình đi bộ nhiều hơn như thế? Thứ nhất là môi trường sống của mình thay đổi. Cụ thể là mình không có và mình cũng không thể đi xe máy ở Ý được. Và để di chuyển từ nơi này đến nơi khác trong thành phố thì mình phải đi bộ, đi xe buýt, đi xe đạp hoặc là đi tram. Lúc mới đến Ý mình còn không biết đi xe buýt hay là đi tram nữa cơ. Và lựa chọn gần như là duy nhất của mình đó chính là đi taxi hoặc là đi bộ. Mình chỉ đi taxi khi nào mà cái chỗ đi taxi đó quá xa. Và bây giờ khi mà mình nghĩ lại thì mình cảm thấy lúc đó mình giàu có thực sự. Thực ra là khi mà đi xe buýt mình có rất là nhiều nỗi sợ. Thứ nhất là mình sợ say xe, mình sợ đau đầu, mình sợ đi nhầm chuyến, không có xe buýt đi về, lên xe đông người thì có mùi hơi người, bị móc túi, vân vân và vân vân. Sau khi mà làm việc 1 năm ở Ý thì mình mới thực sự biết đi xe buýt. Đôi khi á, mình nghĩ lại, mình nghi ngờ về khả năng thích nghi với môi trường mới của mình luôn á. Mình cứ nghĩ là mình thích nghi rất là nhanh, nhưng mà thực ra là không phải. Thứ hai là đi bộ thì tính ra là tiết kiệm được một khoản kha khá so với lại việc đi xe đạp điện hay là đi xe buýt. Thì ở đây nó có một cái dịch vụ đó là thuê xe đạp điện hoặc là xe đạp để chạy. Mình không mua xe đạp cho nên là mình đi thuê xe đạp điện trong một khoảng thời gian ngắn, sau đó mình chạy đến cái nơi mà mình cần. Thứ ba là đi bộ giúp mình thư giãn đầu óc. Mình không nhớ là mình đã đọc hay là nghe ở đâu á là đi bộ là một trong những cách khiến cho tinh thần mình hưng phấn và phấn chấn hơn. Mỗi lần mà mình cảm thấy mệt mỏi, chây ỳ, mình sẽ đi tắm hoặc là vác túi đi siêu thị. Vác túi đi siêu thị thực ra là một cái cớ để cho mình đi ra khỏi nhà đó các bạn. Đi tắm thì tốn nước, còn đi siêu thị thì chẳng tốn gì cả. Có tốn tiền nữa nhưng mà thực sự mua đồ. Và thế là thay vì là mình ngồi đực mặt ở trước cái máy tính để làm việc, để suy nghĩ, để giải quyết vấn đề, thì mình đã đi bộ để đầu óc thực sự được thảnh thơi. Có đôi lần sau khi mà mình dành thời gian ra, mình đi ra ngoài đi dạo và mình đã tìm ra cách để giải quyết vấn đề của mình. Chuyện đi bộ ở Ý của mình cũng khá giống như việc mình đi xe vòng quanh thành phố. Nghe thì thấy có vẻ là tốn xăng, và đúng là tốn xăng thật, nhưng mà đó là cách để mình giải tỏa đầu óc. Và có những lúc vừa lái xe vừa khóc nữa, nhưng mà bây giờ nghĩ lại những cái chuyện đó, mình thầm cảm ơn là những cái giai đoạn đó đã qua rồi. Và mình cũng
cảm thấy rất là cảm ơn vì là có những cái sự kiện đã xảy ra đối với mình sớm hơn trong cuộc đời của mình để mình học những bài học cần thiết. Và có lẽ là vlog này hôm nay đến đây thôi. Mình rất cảm ơn các bạn đã lắng nghe mình, và mình hy vọng là mình có thể chia sẻ một cái điều gì đó tích cực đến các bạn. Mặc dù là các bạn có thể thấy là mình cũng có những cái khía cạnh vô cùng tiêu cực trước đó, nhưng mà mình hãy bình thường hóa nó đi. Cái chuyện tiêu cực với tích cực là hoàn toàn bình thường trong cuộc sống này. Nếu như không trải qua những ngày mưa thì làm sao mình có thể trân trọng những ngày nắng, đúng không? Và chúc các bạn có một ngày cuối tuần vui vẻ, một tuần mới tràn đầy niềm vui và làm việc hiệu quả. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye.